thông tin tiểu sử ca sĩ Tuần Vũ Tuấn Vũ tên thật là Nguyễn Văn Tài, sinh ngày 16 tháng 12 năm 1959 tại huyện Đức Linh Bình Thuận, nguyên quán tại xã Đồng Văn, huyện Thanh Trương, Nghệ An. Tuấn Vũ sang Mỹ năm 1979 và định cư ở San Francisco, Tuấn Vũ theo nghiệp ca sĩ từ đầu những năm. 1980 và trở thành ca sĩ nhạc vàng nổi tiếng. Đến nay Tuấn Vũ đã thu âm trên 1.400 bài hát thuộc. Nhiều thể loại, khá nhiều ca khúc làm nên tên tuổi của anh nhưng trong đó nổi tiếng nhất là bài Người yêu cô đơn của nhạc sĩ Đài Phương Trang, ngoài ra còn chuỗi CD liên khúc được Tuấn Vũ Trình Bày cũng được nhiều người biết đến Tuấn Vũ trở về nước lần đầu năm 2001, lần về nước ngày. 16 tháng 7 năm 2010, Tuấn Vũ biểu diễn 6 đêm tại nhà hát lớn Hà Nội, tại khách sạn Deon và nhiều tỉnh. Thành khác tại miền Bắc vào những thập niên 80 và 90 đi đâu trên mọi miền đất nước từ Bắc tới năm người ta cũng nghe cũng văng vẳng giọng ca của anh tuấn vũ là một trong số ít ca sĩ được đông đảo số người hâm mộ cho tới ngày nay hiện nay tại hà nội và thành phố hồ chí minh có các câu lạc bộ fan tuấn vũ ftv duy trì hoạt động gặp gỡ thường xuyên các fan của tuấn vũ hâm mộ anh không chỉ bởi các ca khúc bất hủ đã đi sâu vào lòng người mà còn bởi tính cách hòa đồng chân thật và giản dị của anh tiếng hát của tuấn vũ một thời là thần tượng của thính giả trong nước việt nam cũng như tại hải ngoại đi đâu cũng nghe tuấn vũ từ sài gòn ra hà nội đâu đâu cũng nghe văng vẳng giọng ca của anh